Em cũng máu em dễ dồn lên não, rồi em điên lắm. Thì em chỉ yêu cầu bên chàng trai là có công việc nghề nghiệp ổn định hay là định hướng nghề nghiệp ổn định ở Sài Gòn. Thành là quê ở Bến Tre vậy chứ sự thật là nội ngoại ở Vĩnh Long là nhiều. Dạ. Đó, nhưng mà vườn đất ở Bến Tre là vườn nhiều không bác? nhiều lắm. Nhiều khoảng nhiêu bác? Nếu tính chung hết ở bên nội nó là gần 7 mẫu. Dữ ha. Vậy là có sầu riêng mít ổi trong cơm nhiều lắm rồi đó. Thì có mà tại chú Quyền Linh biết không? Hồi sáng này á tôi kêu nó đem nhãn xuồng rồi biếu Quyền Linh với Cát Tường mà nó không chịu, nó nói gì kỳ vậy mẹ. Có nhãn xuồng không đem xuồng lên đây thì Thành lời chê, Thành nói mẹ đừng làm vậy kỳ lắm chứ tôi đã dự định rồi đó chứ. trời ơi. Cũng mong mà hãy gặp rồi cũng phải cưới, đã dự định hết rồi. Nếu mà sau này cưới xong thì nếu mà được thì chắc mua nhà ở Sài Gòn cho Thành. Wow. Em tên là Nguyễn Tiến Thành. Hiện tại em là thiết kế cho công ty Lixil Việt Nam. Quê quán của em là ở Bình Bình, Chợ Lách, Bến Tre. Hiện tại thì em đang ở Quang Trung, Gò Vấp. Em bao nhiêu tuổi? Dạ em 29 tuổi chị. 29 tuổi. Dạ. Rồi, mời bạn gái giới thiệu. Dạ em chào mọi người, em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh và chào anh trai bên cạnh. Tên đầy đủ của em là Đoàn Thị Loan Thảo. Em 26 tuổi, em đến từ Bến Tre. Hiện tại thì em đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp của em là nhân viên phân tích giá thành. Nhân viên phân tích giá thành. Giá thành là vậy, sản phẩm gì cũng phân tích luôn hay là nghiên chuyên về cái gì? Em chỉ chuyên về giày thôi chị. Rồi vậy là trước mắt là hai người cùng quê. Rồi, bây giờ mình giới thiệu điểm mạnh, điểm yếu của mình đi em. Điểm mạnh của em là em đảm đang, chu đáo. Em nấu ăn ngon theo khẩu vị của người miền Nam. Em có trí nhớ rất là tốt. Còn điểm yếu của em là tại vì em nhớ rất là tốt cho nên ai mà quên cái gì thì em dễ bực bội lắm. Em cũng rất là đúng giờ cho nên là ai mà trễ hẹn với em mà không nói với em tiếng nào á thì em cũng máu em dễ dồn lên não á. Rồi em điên lắm. Trời ơi, giọng nhỏ nhẹ rồi sao nội dung nặng nề quá vậy? Bạn trai nghe những cái ưu điểm khuyết điểm của bạn gái thì em có cảm nhận như thế nào? Dạ em cảm nhận bạn nữ bên kia có cá tính rất là mạnh mẽ chị. Còn em thì sao? Điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Dạ điểm mạnh của em thì rất là say mê với công việc. Còn cái nhược điểm của em thì thức khuya không có được chị. Nhiều lúc đi chơi với bạn bè này kia tới giờ đó cái là em vô là em nằm ngủ không à. Mấy giờ là em ngủ? Dạ khoảng 10 giờ á chị. Nên nhiều lúc quen với bạn nữ không hiểu được á chị, nên rất là khó chịu vấn đề đó của em. Thì tại mấy người đó em chưa yêu, thử em yêu đi. 2-3 giờ sáng đố em buồn ngủ được á. Rồi, là tình trường của em thì sao? Em trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Dạ em từng quen 2 người. Mối tình gần nhất của em là gần 6 năm ạ. Dạ, nhưng mà yêu xa không à. Quen 6 năm hay là chia tay 6 năm rồi? Dạ quen 6 năm rồi, chia tay được 3 năm rồi chị. Quen 6 năm? Dạ. Quen 6 năm sao chia tay em? Dạ tại vì định hướng của 2 người khác nhau. Một người thì muốn ở quê, còn một người thì em muốn ở trên Sài Gòn. Cho nên là không có cùng cái định hướng cho nên là chia tay. Rồi giờ đó em hỏi anh kia coi giờ anh định hướng ở đâu, hỏi luôn đi. Dạ anh định hướng anh có về quê hay ở Sài Gòn với anh? Định hướng của anh thì lúc xưa anh cũng muốn về quê nữa em, nhưng mà sau thời gian anh về quê á, thì cái công việc của anh á, em về dưới thì nó cũng không phù hợp em, nên anh mới quyết định là chắc anh cũng ở lại Sài Gòn em. Được không? Dạ được. Trước giờ anh quen nhiều người chưa anh? Anh quen 2 người em. Mối tình mới của anh á, thì anh mới chia tay cách đây cũng khoảng 6 tháng em. Thì nói chung thì bạn đó thì nhỏ tuổi hơn anh nhiều, nên cái suy nghĩ á, thì nó cũng hơi trẻ con. Với lại bạn đó thì cái tính cách cũng rất là ít nói. Thì anh nghĩ trong cái tình cảm gì đó thì nên chia sẻ và thấu hiểu nhau. Thường em có hay nói không? Trong tình yêu em có hay nói chuyện trò Dạ chuyện em nói không? nhiều lắm chị. Chỉ có giận mới không nói thôi đúng Dạ không? đúng rồi, bình thường thì em líu lo. Vậy thì được. Rồi bây giờ em muốn tìm một người yêu như thế nào? Dạ thì bạn đó phải nói nhiều hơn anh. Nói nhiều Là hơn. chia sẻ. Bên đây líu lo lắm Dạ. em yên tâm, chỉ có Dạ. em làm người ta giận người ta mới Trong nín thôi. tình cảm. Rồi em muốn tìm người phụ nữ ví dụ ngoại hình sao em? Dạ cao khoảng 1m55 trở lên chị. Tròn tròn xíu, với lại nhìn cái khuôn mặt đó anh. Sao khuôn Cái mặt khuôn vậy? mặt tròn tròn á. Mình thấy ăn sôi nước lắm nè. Nấu nồi chè sôi nước ăn hết luôn nè. Dạ. Còn bạn gái, mẫu người bạn trai của em là như thế nào? Dạ thì em cũng không có cần bạn trai em đẹp trai lấp lánh, mà em cần là chủ yếu là ở tính tình thôi chị. Dạ tính tình thì điềm đạm chút xíu chứ đừng có nhoi quá. Rồi đừng có hút thuốc. Nhậu thì cũng nhậu ít ít thôi chứ đừng có nhậu tới bến rồi mới chịu về. Cô tới không em? Dạ em không có tới anh ơi. Em là nhiều lúc trong công ty mấy anh em cũng bực em lắm. Bởi vì em nhậu khoảng chừng 2 chai cái em trốn về mất tiêu rồi. Tới giờ ngủ thì phải về ngủ chứ. Em coi cô gái kia có tròn không nha.
Em thích tròn vo luôn phải không? Ồ, Dạ, em chào chào em. anh. Trời, đúng như yêu cầu luôn rồi. Dễ thương, mút mít ha. Mặt tròn, đẹp, có hậu. Dạ, cảm ơn anh. Nếu mà hai người mà đồng ý hẹn hò với nhau đó, Dạ. thì khoảng bao lâu mình có thể tiến tới hôn nhân được? Dạ, em cũng không biết nữa, tùy vào mức độ tình cảm nữa anh. Tình cảm. Em có phải là người con gái thích lãng mạn hay không? Dạ, thỉnh thoảng thì em cũng thích lãng mạn, nhưng mà bình thường thì ví dụ như dịp lễ này kia thì tặng quà em thích như vậy, còn bình thường thì cũng đừng có sến quá. Em có yêu cầu bên đàn trai gì không? Dạ thì em chỉ yêu cầu bên chàng trai là có công việc nghề nghiệp ổn định hay là định hướng nghề nghiệp ổn định ở Sài Gòn. Rồi, nghe chưa em? Dạ nghe. Rồi coi nhà trai sao? Dạ chào chị. Đâu có tuổi nãy hình dung bên đây chắc anh mập lắm hay sao? Anh muốn người mà mập. Không Rồi. chị, tại em thích cái mẫu người như vậy chị. Em muốn khi nào thì tiến tới hôn nhân được? Em nghĩ chắc có thể sớm nhất là trong năm nay hoặc là sang năm thôi chị. Công việc Dạ. mình đã ổn định chưa em? Dạ công việc ổn định rồi chị. Có điều gì em không có thích ở người bạn gái không? Dạ em chỉ sợ là tính cách là hay im lặng thôi chị. Trong tình cảm thì có thể bức xúc hay là khó chịu gì đó nên nói ra chia sẻ nhau thì nó sẽ hiểu hơn. Nãy giờ em hình dung cô bạn gái bên này như thế nào? Dạ rất là cá tính chị. Cao to mập ốm. Nghe anh Quyền Linh nói chắc cũng chọn. Đúng ý rồi ha, ngồi cười đi. Rồi hôm nay em đi em có người thân đi theo không em? Dạ em đi với chị ruột với hai đứa em họ. Dạ rồi, chào chị ruột của em đâu? Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường ạ. Em chào quý khán giả ạ. Thì theo em nhận xét về bé Thảo thì nói chung là nó lanh lợi hoạt bát lắm. Nó nói nhiều vậy thôi chứ thực ra trong bụng nó cũng không có gì đâu. Thật ra nói thì nghe nó nói thì em nghĩ mọi người nghĩ nó cũng hơi khó tính, nhưng mà thực ra nó cũng không phải khó tính đâu. Tại nhà nó con út rồi, ở nhà nhiều khi cũng được thương chiều cho nên là ấy vậy thôi, nhưng mà nói chung biết chăm sóc, biết quan tâm gia đình, biết nấu ăn rồi nó dạ. Thấy Thì anh em này sao? thấy bạn bên đây thì thấy cũng về ngoại hình thì nói chung là rất ok. Còn công việc thì em thấy cũng vậy là cũng tốt, là thấy hai người nói chung cũng hợp nhau, thì em cũng mong sau chương trình thì hai người có cơ hội tiến tới. Dạ. Cảm ơn chị. Con trai đi với ai? Dạ anh đi với ba mẹ và cô chú em. Có ba mẹ nữa. Dạ. Dạ con chào. Chào hai bác. Xin chào chú Quyền Linh. Dạ chào bác. Xin chào cô Cát Tường. Dạ chào bác. Chị thì quê ở Vĩnh Long mà thường coi cái chương trình này dữ lắm đó. Thích là Quyền Linh với Cát Tường mà hôm nay lại gặp mặt rồi. Dạ. Ở Nói Vĩnh Long về- đi lên đây luôn á bác hả? Dạ, Ở đó Vĩnh Vĩnh Long Long luôn. lên đây luôn. Đi hồi 4 giờ khuya. Nói Thành là quê ở Bến Tre, vậy chứ sự thật á là nội ngoại ở Vĩnh Long là nhiều. Dạ. Đó, nhưng mà vườn đất thì ở Bến Tre là Vườn nhiều không bác? nhiều lắm. Nhiều khoảng nhiêu bác? Nếu tính chung hết ở bên nội nó là gần 7 mẫu. Ồ, ngon. Ồ, dữ ha. Vậy là có sầu riêng mít ổi trên cơm nhiều lắm rồi đó. Có nhiều lắm ạ. Thì có, mà tại chú Quyền Linh biết không, hồi sáng này á tôi kêu nó đem nhãn xuồng rồi biếu Quyền Linh với Cát Tường mà nó không chịu, nó nói gì kỳ vậy mẹ. Có nhãn xuồng không đem xuồng lên đây thì Thành chê, Thành nói mẹ đừng làm vậy kỳ lắm chứ tôi đã dự định rồi đó chứ. trời ơi thiệt Dạ, thành. dạ. Dạ. Rồi thôi giờ Ở mình bên vô đây, bác vô câu mời. chuyện ngày hôm nay bác Thành ha. á thì hiền Dạ. lắm, Dạ. mà cha mẹ nói gì là nghe anh ấy, với công chuyện nhà thì biết làm hết. Rồi bác thấy Dạ, cô bây giờ đó bác thấy sao? cô này sao bác? Thấy thì hồi mới ra là thấy tướng tá giống em gái đó đó. Em gái nó cũng tròn tròn vậy đó. Chứ phần cô Cát Tường biết làm sao, chị nghe tên Thảo là chị vừa ý á, bị bên nội của Thành toàn là dần tê không. Mới rồi nha. Đặt tên con là dần tê không mà, chứ không có ai mà sái cái luật đó được hết. Thành ra hồi mới vô là chị thấy cô này tên Thảo là chị thấy cũng hợp rồi đó. Thế được cưới liền không? Thì cha mẹ già rồi cũng mong mà hãy gặp rồi cũng phải cưới, để là đã dự định hết rồi. Nếu mà sau này cưới xong thì nếu mà được thì chắc mua nhà ở Sài Gòn cho Thành. Quá ngon. Như bây giờ bác hỏi con luôn á, để chút hồi coi Thành này mà con thấy làm sao. Dạ. Nếu được là bác cũng định là cưới luôn đó. Dạ. Rồi cảm ơn Dạ, bác, rồi, bữa nào cảm cũng ơn về hai ghé bác. Vĩnh Long chơi nha. Bác. Rồi kéo màn lên. Cũng con của địa rồi, con địa thổ. Chào em. Dạ em cảm ơn.
Dạ em cũng có ít đồ tặng cho anh. Em không biết anh ở Bến Tre cho em mua kẹo dừa luôn. Cảm ơn em. Dạ. Dạ anh đi làm là làm ở quận mấy hả anh? Anh làm ở quận Phú Nhuận em. Dạ. Chỗ đường Nguyễn Văn Chỗi á. Dạ. Dạ. Còn em thì công ty hiện tại của em thì ở Bình Dương, nhưng mà em đi xe đưa rước, sáng đi chiều về. Dạ. Em vẫn ở Sài Gòn chứ em không ở Bình Dương. Em ở quận mấy? Dạ em ở đường Phan Văn Hớn, quận 12. Thì đầu tiên cái cảm nhận của em và anh sao? Dạ thì em thấy anh cũng nhìn mặt thì cũng dễ mến, cũng điềm đạm. Dạ. Anh ít nói lắm em. Dạ em thích vậy, tại em nói nhiều quá, em sợ người kia cũng nói nhiều nữa thì không ai nghe. Hát bài tặng nhau lấy cảm tình vậy thôi. Dạ nên em xin hát bài Phải lòng con gái Bến Tre. Bầu sáng phà rạch miếu, qua lẻo đẻo theo sau, đôi bông trăng trên đầu, thường như áo cô dâu, áo bầu đo cánh kiến, da bầu vàng phù sa, mắt ngời xanh nước biển, tim bầu hồng long qua. Thì lên đây thì anh cũng tính tặng em một bài, nhưng mà những bài hát đó thì anh chỉ hát theo cái cảm nhận của mình thôi. Dạ. Vì con tim anh yêu em nên sẽ không cần phải nói đâu em. Ngày mai đôi ta xa nhau nhưng anh vẫn nhớ nhau, vẫn mong vẫn đợi vẫn chờ ước ao. Tình yêu tỏa sáng như những vì sao, vì anh mong có một ngày em sẽ về với anh. Dạ em cảm ơn anh. Bây giờ hai người hát rồi ha, nói chuyện với gia đình rồi hết rồi, suy nghĩ lắng động, nhìn thẳng vào đối phương, nói những cái gì mà nó cảm xúc thật nhất trong lòng mình cảm nhận về đối phương như thế nào, nói một câu rồi chúng ta quyết định bấm nút hay là không. Em nhìn anh thì em thấy anh cũng dễ gần. Em cũng muốn là hai người tạo cho nhau một cơ hội để mà tìm hiểu nhau. Anh cũng vậy. Anh cười tươi quá, người ta nói hết cái anh nói 3 chữ anh cũng vậy, cái anh cười à. Rồi, bây giờ để tay nút bấm đi các bạn. Hy vọng được về Bến Tre ăn đám cưới có kẹo dừa. Nào, 3 tiếng đếm. Chúng ta suy nghĩ thật kỹ các bạn nha. 1 2 3. Hết thời gian. Nắm tay nhau. Nắm tay nhau đã. Rồi, đây là những chiếc vé xem phim để tạo điều kiện cho các bạn có không gian lãng mạn tìm hiểu nhau kỹ hơn. Rất là ok luôn. Dạ. Mai thấy hợp rồi đó. Dạ, em chào chị. Chào em. Hiền lành. Tôi nhìn cái giò là tôi biết cao rồi nè, này cũng 70 mấy đổ lên rồi đó. Được chưa? Được rồi đó, nhưng mà còn em, bây giờ em mong muốn cái người bạn gái của em sao? Dạ, bởi vì em thì là con trai trưởng, em cũng biết trên biết dưới, em cũng muốn người của bạn em á là hiền lành, hiếu thảo với là ba mẹ, rồi cũng tôn trọng ba mẹ em. Và hai nữa là cũng không có dữ dằn lắm. Dạ em là Nguyễn Thanh Hùng, năm nay em 31 tuổi. Em lớn lên ở Kiên Giang. Hiện tại em làm việc ở Hóc Môn. Em là nhân viên công ty của Orion. Em sao này em nói coi. Dạ em chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh, chào tất cả các anh chị có mặt trong trường quay hôm nay ạ. Em tên là Nguyễn Phi Hoàng Ly, năm nay em 27 tuổi, hiện tại em đang là thư ký cho công ty cổ phần đầu tư bất động sản Anh Tuấn ạ. Dạ em đang làm thành phố, hiện tại thì cái trụ sở chính của bên công ty em á, thì hiện tại đang ở Nhà Bè ạ. Nó cũng hơi xa chút xíu nhưng không sao. Mình bên đàn gái có ưu điểm khuyết điểm gì vậy? Thật sự ra ưu điểm của em á là em rất là vui vẻ, em rất là tự tin vào cái khả năng mà mình có thể giao tiếp với mọi người. Tại vì cái môi trường công việc của em á, tiếp xúc với khách hàng khá là nhiều. Thật chất ra em còn một tí gọi là nhây với lầy đúng không? Dạ, cái điểm lớn nhất của em đó là não cá vàng, rất là dễ quên đó chị. Có nghĩa là đôi lúc mình đang nói là cái chuyện này mình phải làm buổi chiều mà cái đó buổi trưa mình vẫn nhớ, xong tới buổi chiều gần nửa tiếng nữa sau cái ủa mình đang làm cái gì ta, mình muốn làm cái gì, em cứ đi vòng vòng cái đúng ngay cái vị trí mà muốn làm đó, cái nghĩ mình muốn làm cái này, có nghĩa là dạ đúng rồi, có nghĩa là em phải đi một vòng có đúng cái vị trí lúc đầu mà em muốn làm cái công việc đó thì em bắt đầu em mới nhớ lại công việc đó mình cần phải làm buổi chiều. Rồi em có tật xấu gì không? Dạ có, nói chung là em cũng hơi giờ dễ thun. Một phần nữa là em cũng hay lề mê. Tại vì nãy giờ biết nghe cái mùi bánh nó cứ phả lên trong mũi thơm quá Linh ơi, mà cái tôi không biết là bánh gì luôn á Linh. Để ngồi tay lạ lắm.
qua mời đàn trai ăn được đàn trai cho ý kiến Không, thôi. Linh ơi ngộ lắm Linh. Tôi hình dáng cũng không giống ai mà gọi là gì đó, nguyên vật liệu tôi cũng không biết nó là cái gì luôn á Linh ơi. Để hồi tôi thử tôi sẽ biết bánh gì cho bên coi. Rồi còn bên đàn trai thì sao? Dạ, điểm mạnh của em á là em biết nấu ăn, không gia trưởng, hài hước, quan tâm em út và thiếu nhi. Điểm yếu của em á là em hay quên lắm. Rồi, bên kia cũng hay quên, bên đây cũng quên nữa. Dạ. Trời ơi, rồi sao rồi có cái đến với nhau rồi sanh con cái nào mà lọt con mà quên ở đâu á, ở trong nhà mà không biết nó để ở phòng nào luôn không trời? Dạ thì bởi em mỗi lần em muốn cái làm gì phải ghi vô tờ giấy á, mà đôi khi cái tờ giấy em quên ở đâu luôn em không biết nữa. Rồi xong luôn. Coi như xong hàng luôn. Dạ. Em thích làm thơ nghiêm túc có, mà làm thơ mà lầy lầy cũng có luôn. Làm thử coi. Cuộc đời dở dở ngương, việc làm không hết, yêu đương cái gì. Đúng rồi. Dạ. Phải làm việc trước mới yêu đúng không? Dạ, nhưng mà mình nói rằng mình suy nghĩ lại và không được, mình đang ế mà. Bây giờ phải làm thơ là yêu đương lại. Rồi sao? Em xin phép em tả người phụ nữ nha. Con gái là đẹp về mái tóc và con mắt. Cho em hỏi là bên đó là tóc ngắn hay tóc dài ạ? Dạ, dừa thì em làm tóc dừa đúng không? Dạ. Nếu mà không có tóc thì làm được không? Nếu mà không có tóc thì làm được không? Dạ chưa nghĩ ra. Dạ. Tóc em chấm ngang bờ vai, mắt đen lấp lánh long lanh mỹ miều, thầm thương chợt nhớ trộm yêu, ước mong mỗi buổi sớm chiều có em. Hay quá. Coi như là anh đó anh cũng ghê thiệt á, chưa gì anh đã thả thính rồi đó. Trời. Thì nãy giờ em thấy bạn anh bên kia cũng thả thính quá trời luôn, nhưng mà do em cũng không có tài gì, em chỉ có là sở thích làm bánh, nhưng mà những cái món bánh mà ít người biết tới à. Ví dụ giống như đây là món bánh bông mít. Dạ. Bánh này em làm bằng nguyên liệu gì? Có nghĩa là nguyên liệu chủ yếu của em đó là em sẽ làm bằng mít. Em sẽ lấy cái ruột, cái vỏ mít làm cái vỏ bánh bao. Em sẽ băm nhuyễn, em trộn lại xong với nấm mèo, em nêm gia vị rồi hành ớt thổi tiêu. Bánh bao mít Linh ơi. Con nghe biếu đàn trai ăn thử coi rồi nói chuyện sao được không? Chị hỏi nè, nhưng cái bánh này em chế tạo gì nhưng mà em có ăn không? Em cũng có ăn thử qua, bạn em cũng mới ăn thử xong. Vậy hả? Hỏi vậy cho chắc ăn đừng hồi bị ông Linh ông sẽ ăn đầu tiên. Mà chỉ có cái ông mối đó thôi, mà lỡ mà ông ấy có chuyện gì ông bỏ chị đây. Thật là sự chị cái này là em cũng lần đầu tiên em làm. Dạ. Lần đầu mà em ăn thử cái này chưa? Dạ rồi, có nghĩa là sáng. Hello. Em chào anh. Bạn gái. Trời ngon quá. Bánh bao mít. Chuyển qua đàn trai ăn mùi bánh bao nhưng mà vẫn nói cái bánh bao gì mà bao nó không hết vậy mà nó cứ he hẻ ra vậy, khó chịu với sợ. Này giống khổ qua dồn thịt quá vậy. Nè làm miếng coi. Em được cái em can đảm lắm anh Linh. Em làm đi, coi như có gì em chịu trước nha. Rung quá là múc lộn cái muỗng luôn không? Nè làm thử đi, làm nguyên cái này luôn, nguyên cái luôn. Ăn tại mà vì người ta mang tới đây để tặng em mà. Đúng rồi. Sao nè, cho ý kiến đi. Công dung ngôn hạnh tề gia nữ. Phải ăn hết dĩa mới biết ý kiến. Hay sao? Dạ ngon ạ. Ngon không? Dạ ngon. Có cái vị thế nào? Dạ ngọt ngọt, mặn mặn. Đúng rồi, đầu óc sáng tạo. Cái này tôi cất để tối tôi ăn tiếp. Ủa, Linh lấy luôn hả? Lấy luôn thôi, ăn luôn đi. Cái gì đưa qua đàn trai là không có trở về được. Rồi cưng mất. Nói nghe nè, chị hỏi nè, bây giờ cái chuyện tình duyên của em sao rồi? Tính ra thì em có được một mối tình chính thức ạ. Chính thức được bao nhiêu năm? Dạ được 4 tháng ạ. Trời ơi, có 4 tháng à hả? Em thứ nhất là do bạn đó bằng tuổi với em. Em cảm thấy giống như là em gây áp lực cho bạn vậy. Em chững chạc hơn. Thì sau đó thì hai đứa em cũng chia tay nhau. Tức là họ chưa toàn tâm toàn ý em. Thôi 4 tháng chưa phải là yêu sâu đậm đâu. Em nghe lý lịch tình yêu của đàn trai nè. Dạ em có 2 mối tình. 2 mối tình. Dạ mối tình thời cái tuổi chưa có mạng xã hội. Dạ là năm 21 tuổi. Thì em đang quen cái cô này trong cái thời gian là cô đang cô đơn, chấp nhận yêu xong rồi cái thì bởi không có Zalo Facebook á, cho nên em không có chỉ nhắn tin thôi. Thì một thời gian sau cái cô này cũng có nhắn tin là thôi mình dừng ở đây. Đến năm 26 tuổi em bắt đầu mối tình thứ hai. Thì cái mối tình này là ở trong giáo xứ em luôn, muốn đến hôn nhân. Thì lúc đó em chưa sẵn sàng bởi vì em còn mấy đứa em còn đi học, cho nên là em cũng nói là em chưa có sẵn sàng và chưa có đủ kinh tế, thế là người ta không có đợi em được. Trời ơi, tội nghiệp không? Nhưng mà bây giờ Vân hỏi là bên kia đã sẵn sàng cho cái cuộc hôn nhân chưa? Kinh tế thì em xin chia sẻ thật luôn là gia đình em vừa cưới thằng em trai.
Và vừa được sự giúp đỡ của gia đình thì nhà em cũng có một miếng đất rồi. Thì hiện giờ chỉ muốn có một người để xây một cái mái ấm. Trời ơi, ngon lành. Bây giờ tôi muốn biết đàn gái cái mẫu hình lý tưởng của mình như thế nào. Mẫu hình lý tưởng của em cũng đơn giản lắm chị. Tại vì do em có chiều cao cũng khá là cao, em tới 1m65 rồi. Thì em mong muốn bạn trai của em là khoảng từ 1m75 hay là 1m8 hoặc là thấp nhất cũng phải là 1m7. 1m7 đổ lên. Dạ, 1m7 đổ lên. Quan niệm của em là tốt gỗ hơn tốt nước sơn. Tốt gỗ, tốt nước sơn, gỗ có tốt không ấy ơi? Gỗ cẩm lai. Cẩm lai, ok. Cẩm xe, đỏ đỏ rồi đó. Em nhìn em cảm thấy thiện cảm thôi. Thiện cảm dạ thôi. đúng rồi ạ. Anh nói em gái nghe, bây giờ em đưa ra những vấn đề đó anh thấy đàn trai là rất là ok luôn. Dạ. Nay thấy hợp rồi đó. Dạ, em chào chị. Chào em. Hiền lành. Tôi nhìn cái giò là tôi biết cao rồi nè, cái này cũng 7 mấy đổ lên rồi đó. Được chưa? Được rồi đó, nhưng mà còn em, bây giờ em mong muốn cái người bạn gái của em sao? Dạ, bởi vì em thì là con trai trưởng, thì em cũng biết trên biết dưới. Em cũng muốn người của bạn em á là hiền lành, hiếu thảo với lại ba mẹ, rồi cũng tôn trọng ba mẹ em. Hai nữa là cũng không có dữ dằn lắm, nghĩa là em không thích cái tính so sánh. Bé hôm nay bé đi với ai ạ? Dạ hôm nay thì em đi với lại ban giám đốc công ty và em với lại người bạn thân với lại các đồng nghiệp trong công ty ạ. Rồi. Dạ xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Hồng Vân. Chào anh. Xin chào các anh chị trong văn phòng. Tôi đại diện ban giám đốc đi theo giống người thân của em. Ở trong công ty Ly là cái vị trí là thư ký của tổng giám đốc, làm việc rất là nhiệt tình, năng nổ và có chuyên môn. Chính cái tính hay quên mà Ly nói á, có những buổi là phải ở lại làm tới 6-7 giờ tối mới về để cho xong cái công việc đó là cái trách nhiệm. Em trai bên này thì tôi thấy em cũng rất là chững chạc, cũng có cái công ăn việc làm ổn định. Với lại các cái tiêu chuẩn của Lý đưa ra thì như anh thấy là cũng là tương đối là cũng được 80% rồi đó. Thì nếu có điều kiện thì hai em cũng nên cho cơ hội nhau để đến với nhau. Xin hết. Rồi, cảm ơn anh. Đó là Em trai đi với ai? Dạ đi với em và em dâu của em. Chào cô. Xin chào chị Hồng Vân, xin chào anh Quyền Linh, xin chào tất cả quý vị khán giả trong trường quay. Mình là mẹ của cháu Hùng. Không phải nói chứ thật sự cháu Hùng là rất là hiếu thảo, là con trai trưởng, rất biết lo lắng. Cô thấy con gái bên này là cười có duyên, rồi má lúm đồng tiền nữa. Đấy. Rồi con nói là con hay quên, Hùng cũng hay quên. Yên tâm, nếu muốn gì cứ nói cô sẽ nhớ, cô nhắc cho hai con. Rồi còn con thích làm bánh vậy, cô cũng rất thích ăn bánh. Mà nhà cô toàn con trai không à. Thế là cô cũng thích con ở cái điểm con biết làm bánh. Rồi điểm thứ ba nữa là con nói là tốt gỗ hơn tốt nước sơn. Đúng với quan điểm của cô luôn. Cô nói thật, không phải bây giờ hai con ngồi với nhau đây mà mới thấy nhau bảo hợp hay là không hợp, cái đấy không đúng. Mình cứ tìm hiểu nhau. Đúng là tốt gỗ hơn tốt nước sơn. Nói thật với chị Hồng Vân với Quyền Linh vậy. Rồi còn đến với nhau hay không là quyết định của hai con. Còn nếu hai con đồng ý, má ok. Má quá. Má ok liền. Quyết quá, quyết liệt. Rồi bây giờ mình mở rào cho hai đứa gặp mặt. Mở rào. Đó, không gian này là của hai em đó. Bắt đầu đi Hùng. Dạ, anh có món quà tặng cho em. Cao quá cao rồi đó, cao lắm. Em thấy anh có đúng với lại cái hình em suy nghĩ không? Dạ thì anh em nhìn thấy cũng giống với những cái những cái tiêu chí đặt ra với lại cái hình mẫu bên ngoài. Em quan trọng về cái tính cách hơn, tại vì mình sống với cái tính cách chứ mình không có sống với sắc đẹp được nữa. Nhưng mà em biết sao không? Chị nói về tướng, về nhân tướng đó em, cái lỗ tai đó tốt lắm đó em ơi, giàu lắm đó cưng. Em nghĩ là Sơn đang đi chóc rồi á. Nhưng mà gỗ thì vẫn còn tốt ạ. Đi sơn lại thôi có gì đâu. Dạ thì em cũng tính đập đi xây lại rồi chứ. Mà mẹ em kêu là thôi, trong cuộc đời thì cái gì quan trọng trước mình làm trước. Thì em nghe lời mẹ em thì mình ưu tiên cái chuyện quan trọng của em mình. Và hai nữa là cái này em chưa chia sẻ. Thì nhưng mà em cũng hy vọng là gặp cái người bạn là không có quan trọng quá về bên ngoài, cho nên mình tiết kiệm một mớ để mình làm sau này cái chuyện đại sự. Em hỏi thử đi, nếu giờ anh nhìn em về nè, anh xuất khẩu thành bài thơ tặng riêng cho em được không? Thật sự là nếu mà không biết là anh có cảm hứng hay không, nhưng mà anh nhìn em như vậy anh có thể là làm được bài thơ tả với em được hay không? Nãy làm thơ rồi, bây giờ anh xin phép hát ha. Dạ, một câu ngắn thôi. Anh chưa từng nói sẽ yêu em suốt đời, anh chưa từng nghĩ anh làm được điều đó, nhưng anh sẽ hứa anh yêu em rất nhiều, yêu em không cần lý do. Anh cũng không quan trọng hình thức, quan trọng là cái tính tình. Thì trước mắt thì anh thấy em cũng xinh, như mẹ anh tả là có nước đồng tiền,
nói chuyện cũng có duyên, và anh cũng thích giọng của con gái miền Tây đó, miền Nam, nghe rất là hay, chỉ có chửi là không hay thôi ạ. Thực sự á là bản tính mà gọi là bản tính nóng trong mỗi người mình đều có, không những riêng phụ nữ và đàn ông đều có, thì quan trọng là mình có kìm lại cái bản tính nóng đó hay không thôi. Nhưng mà đôi lúc thật sự trong cuộc sống mình cũng sẽ có nóng, chứ không ai mà cứ bình bình thản thản được hết. Anh theo đạo đúng không? Theo đạo. Em là theo đạo Phật. Thì lúc mà phỏng vấn casting á thì chị biên tập có hỏi em á là vậy thì cái anh đó theo về đạo Chúa được không? Em nói là đạo nào thì cũng là đạo, mỗi đạo đều có một cái đức tính riêng. Em có thể theo bên gia đình chồng học về giáo lý, em không quan trọng về vấn đề đó. Tốt. Hay quá, tức là đó. Dạ, trước mắt thì một tuần anh sẽ ghé em một lần. Còn nếu trường hợp như tại vì anh dạy giáo lý về thiếu nhi á, thì nhiều khi nó họp, nó quá trưa thì có thể anh sẽ không đi được. Nếu em không ngại thì anh rước lên nhà em anh chơi. Là rước về nhà ở quê đúng không ạ? Không, ở trên đây, nhà ở trên đây. Thì có phải chi mà xuất khẩu được bài thơ là hay quá ha. Đúng rồi, nếu xuất khẩu được bài thơ là hay. Không thì làm thử coi. Dạ, để em suy nghĩ tại vì đây bộ đột xuất. Hôm nay gặp cô làm bích, thấy cô cười khúc khích, trái tim tôi nhúc nhích. Hai đứa mình cố gắng tạo thành tích để có nguyên một bầy con nít. Hay quá. Trời ơi. Anh Linh giỏi hơn em luôn. Ví dụ vậy đó. Coi như em mượn cái bài thơ của anh Linh để dạ không, em thích cái gì là của riêng em ạ. Thu qua đông cũng sắp tàn, trời đất chào đón một mùa xuân sang, ngóng trông ngày hạ nắng vàng, ngày dài tháng rộng, có nàng có ta. Trời ơi. Chứ tôi muốn cái nút bấm đó phải đến từ trái tim của mỗi người và phải có trách nhiệm với cái nút bấm. Chuẩn bị sau 3 tiếng đếm. 3 2 1. Hết thời gian. Chúc mừng. Hay lắm. Hãy nắm tay nhau nào. Và hãy xin phép một nụ hôn đầu tiên. Sao anh vẫn còn run ạ? Run lắm rồi. Tại vì mấy năm nay chưa có nắm tay người con gái nào hết á. Từ 26 tuổi Duy Vân. Hồi tim hồi hộp không? Hai người còn mũi. Bây giờ nụ hôn đầu tiên bắt đầu. Dạ cho con xin phép má. Thấp vậy? Dạ em là chia điểm trung bình chứ không có cho nhiều anh. Dạ. Anh này hả? Gì đó? Không ổn rồi, không ổn rồi. Bên kia là võ công cao cường lắm. Dạ. Em nói rồi, em cũng học qua mà. Tên là gì? Em tên là Trương Mỹ Duyên. Trương Mỹ Duyên. Dạ vâng ạ. Mỹ Duyên, diễn viên điện ảnh đó đúng không? Dạ em nghĩ chắc em đẹp hơn chị Mỹ Duyên ạ. Trời ơi. Thế nào Mỹ Duyên coi truyền hình cũng thấy cái này à. Rồi xin mời chàng trai. Ô, chào anh. Rồi xin mời anh ngồi. Anh tên là gì? Dạ chào anh. Chào anh, em tên Quang. Em sinh năm 77, năm nay em 38 tuổi. Em làm nhân viên kinh doanh. Chị Duyên ơi, chị là hiện giờ công tác ở đâu? Chị bao nhiêu tuổi? Em năm nay 33 tuổi. Em công tác ở công ty nông sản. Em là nhân viên kinh doanh. Duyên ơi, ngoài thời gian mình đi làm thì thời gian rảnh rỗi mình sở thích của mình là làm gì? Sở thích của em hơi con nít một tí. Buồn á thì em đi tô tượng với coi hoạt hình. Thay vì cái thời gian mà bạn đi tô tượng đó thì bạn phải lo bạn địa qua địa lại nên có ai được làm đi chứ mình lấy đi chứ giờ này mình cứ tô tượng hoài chết luôn á. Khó lắm chị, đi tô tượng mà địa qua địa lại là nuôi gạo lâu lắm đó. Anh muốn vợ dữ chưa? Muốn lắm rồi hả? Có bao giờ mơ thấy vợ tương lai của mình không? Cũng mơ mà không thấy. Vậy anh có nghĩ trong cái trí tưởng tượng của mình vợ mình sẽ ra sao không? Anh khỏi tưởng tượng chút, anh nhìn qua đây anh thấy đây nè. Hồi đó giờ anh trải qua mấy mối tình rồi? Một anh. Một, lâu chưa anh? Cũng lâu rồi, 20 mấy tuổi tới giờ. Nhưng mà mối tình nó kéo dài mấy năm? Mấy tháng. Lâu quá ha. Sao mới quen mấy tháng chia tay rồi anh? Tại vì tuổi không hợp anh. Không hợp? Anh thấy không hợp hay cô kia thấy không hợp? Cả hai bên đều thấy không hợp. Duyên ơi, vậy thì mình tự nhận xét về mình thấy mình là một người như thế nào? Ưu điểm của bạn? Em nghĩ tự nhiên giờ em nhớ khuyết điểm không? Đó, cái khuyết điểm càng tốt. Khuyết điểm mà mọi người nhìn vào thì thấy em là người nóng tính. Còn ưu điểm thì em nghĩ là có thể là em làm việc gì nó cũng rất là dứt khoát, nhanh, gọn.
Em ơi, nóng tính khi nào em đánh đàn ông em? Anh em có học taekwondo, hình như em cũng đai đen nhất đẳng đó anh. Nhưng mà đánh đàn ông thì chưa đâu anh. Chắc cưng thì nhiều hơn á. Nhưng mà tương lai đánh không? Cái đó hên xui anh. Trời ơi. Chị Dương ơi, cái đó không sao đúng không? Em có thể trị được. bên đây nhìn ngầu lắm á, đai Nếu mà đen thương nhất ta đẳng đánh á. cũng đâu sao đúng không? Dạ. Vậy mình có đặt ra cái chuẩn người đàn ông mà mình muốn đi con đường dài với mình là người như thế nào không? Nói chung á, thì anh chàng đó thì đừng có hà khắc quá. Đừng có ép buộc em vào những cái khuôn khổ. Ví dụ như đơn giản một cái anh chàng cứ sáng sớm anh hỏi em ăn sáng chưa, cứ chưa em ăn chưa, chiều em ăn chiều. Ví dụ như bạn muốn hỏi thì sao? Đơn giản buổi sáng có thể không cần thiết phải em ăn sáng chưa, một cái câu đại loại nào. Hỏi ví em dụ tắm chưa? Không cái tắm đó là không cần hỏi. Chơi ta nói là sao? Đổi đó, thay vì hỏi ăn sáng hỏi em tắm chưa? Cũng được anh, ví dụ như đổi cái câu đi, chứ đừng có bữa nào cũng ăn sáng chưa, ăn chưa, ăn chiều chưa. Nó lặp lại nó cảm giác rất Đúng là rồi, nhàm nhớ chán. nha, nhớ nha, mốt hỏi về nha. Rồi vậy những cái điều nào bạn không thích về người đàn ông của mình? Em cũng chưa gọi là có khuôn mẫu sẵn, chỉ quan trọng là khi tiếp xúc với người đó, nói chuyện với người đó thì mới biết được là anh ta ok. Chứ mình không kỵ một điều gì Đúng hết rồi ở người chị. đàn ông. Anh đã nghe hết bên kia rồi, hình mẫu lý tưởng vậy rồi. Anh định ra hình mẫu của người phụ nữ bên cạnh anh như thế nào? Trắng một chút, đừng có đen quá. Đừng có đen quá, đen cỡ này được không? Rồi sao nữa? Tóc dài. Tóc dài. Tóc bên kia mới dài không? Dài lắm anh. Ưu điểm của anh là gì? Đối với công việc thì em dứt xiên. Khi mà công việc chưa xong thì em vẫn làm cho xong thì thôi. Khuyết điểm? Khuyết điểm hả? Khuyết điểm của em là việc nhà, dở công việc nhà. Công việc nhà hầu như là không làm. Để hỏi bên đây coi Duyên ơi, Duyên nữ công gia chánh việc nhà thì bạn chấm bạn mấy điểm? Bạn như thế nào? Mọi thứ em đều có thể làm. Đàn ông làm được, em làm được. Sửa ống nước em làm cũng được. Riêng nấu ăn thì Chà, căng à. Căng à. Hai người không biết nấu ăn nữa. Nói chung thì em nấu mì gói được anh. Cơm em cũng nấu được, còn mấy cái kia thì hên xui. Nhưng mà mọi người nhận xét em một điều là xui nhiều hơn hên. Chắc. Bây giờ hai người nói qua nói lại tôi thấy cũng hiểu nhau rồi. Để coi tư vấn viên ở dưới coi người bạn ngồi ở dưới nè. Ở dưới thấy mấy cái bảng cũng hấp dẫn lắm nha. Duyên ơi cố lên, xinh là lẹp mà lẹp bẹp. Đâu đưa bảng lên coi mấy bạn. Sao? Ủa xinh mà lẹp là xinh sao vậy bạn ơi? Chị Duyên là rất theo em là đẹp. Đẹp. Dạ. Đẹp xong để đẹp mà để lẹp. Lẹp là có nghĩa là nói cho nó dễ xương tí. Dễ xương đấy. Dạ. Dễ xương giống như mấy em đi tô tượng vậy đó. Dạ. Thấy anh bên đây được không? Đàn ông đối với em là em không cho cao điểm. Chồng em chỉ cho được 7 điểm thôi, anh này thì cho chắc được 5 điểm. Thấp vậy? Dạ em là chia điểm trung bình chứ không có cho nhiều anh. Dạ. Anh này giống hả? Gì đó? Không ổn rồi. Bên kia là võ công cao cường lắm. Dạ. Em nói rồi, em cũng có học qua mà. Nhưng mà em thấy anh không có nổi đâu. Thiệt. Còn bây giờ hai người ăn mì gói suốt ngày luôn hả hay sao? Hay là cơm với nước mắm với trứng chiên? Giờ cái khoản đó giờ sao? Bên này dễ thương vô cùng, có điều là nữ công gia chánh hơi tệ. Cái đó đâu có gì đâu anh chị. Cái đó học biết dễ mà. Ai học? Thì thí dụ trong gia đình. Giờ ai học? Dạ. Ai học? Thì người đó học. Không, người ta không học, người ta học võ à. Dạ bắt anh đi học nấu ăn anh chịu học không? Đâu có gì đâu, nếu mà học được nhiều một cái nghề tốt thôi, đâu có gì. Có nghĩa là học cái gì? Dạ. Không học là lên đường. Ở đây vậy à? Hiểu rồi. Trời ơi. Nương tay nha. Nếu mà em thích em cưng chị chứ không lắm nha. Chị nghĩ là nội mẹ em cưng không, người ta cũng dễ vỡ nó, đừng nói chi mà. Trời ơi, dễ thương quá. Dễ thương không? Không anh cứ cho điểm thật đi, em biết anh. Không dễ thương. Mình ít khi nào cho điểm phụ nữ lắm. Tại vì mình đối với phụ nữ là số 1 rồi, không bao giờ cho điểm. Vấn đề là nếu ảnh có gì đừng đánh tội nghiệp. Nhờ người khác đánh anh. Anh hiền lắm, dễ thương lắm, ngồi cũng cười không à. Hai người này hợp đó nha. Rồi thôi mình kéo màn lên đi. Coi dữ dội mức độ nào nha. Chúng ta có 2 phút để nhìn nhau và quyết định. 2 phút bắt đầu. Dữ dội lắm đó. Chào anh, em là Trương Mỹ Duyên. Dạ. Nhà em ở đâu? Nhà em ở quận 5. Nhà anh ở đâu ạ? Quận 11. Quận 11 ạ. Nãy bé nói cho anh 5 điểm thì hơi thấp. Nếu mà đối với em thì anh rất ok 8 điểm. Còn về tính cách thì em chưa biết.
Anh nhìn thấy em, anh cảm thấy ok không? Cái nếu mà dáng người thì là hơi mập tí. Còn nó đã chứ gì đâu mà. Cảm nhận Thời sao? gian rảnh rỗi thì anh đi đâu? Thường thì anh xem phim, nghe nhạc. Anh thích xem phim gì? Phim gì có là coi phim đó. Đây coi phim hoạt quả không à? Vậy hả? Anh cũng có coi nhưng mà em đi thỉnh thoảng coi thôi, chứ không thích coi ngoại nhiều. Lớn rồi mà, không phải nít đâu coi hoạt quả. Không sao anh, tại vì nhiều lúc coi phim ảnh chỉ là một cái khía cạnh thôi. Giống như có thể anh thích coi phim hành động, em coi phim hoạt họa. Cái đó anh em mình có thể dung hòa với nhau, không sao hết. Bữa hôm nay em đi với anh, hôm sau anh đi với em. Một người phụ nữ quá là tâm lý luôn. Rồi mỗi người nói với nhau một câu nữa chúng ta sẽ kết thúc. Thật sự thì khi tham gia chương trình này á, em cảm thấy chưa chắc là mình đã kiếm được, tại vì 33 năm em chưa kiếm được cái người cảm thấy ok. Nhưng mà em cứ nghĩ là khi đến đây thì chắc gì anh đã ok với em, nói thẳng câu như vậy. Nhưng mà bề ngoài thôi, tính cách anh thì em vẫn chưa biết, thì em cảm thấy anh ok, rất dễ Thì thương. như em nói thì có duyên gặp nhau thì mình sẽ có duyên là bạn, vậy thôi. Dạ, coi như là bạn trước đi, đúng không? Giờ là bạn rồi đúng không anh? Đúng rồi. Dạ. Anh xong câu rồi đó. Anh xong câu rồi đó. Anh xong câu Thì... rồi. Tại sao anh phải gọi anh? Chưa có hỏi câu gì hết trơn á. Bây giờ nói một câu gì cảm nhận về người phụ nữ này tôi nghe coi được cái coi. Cảm nhận thì em thấy bên đây là hơi mập tí. Có một câu. Trời ơi, bỏ câu đó đi. Nói cảm nhận cái coi nó ngọt ngào chút xíu cái coi. Em hơi mập rồi mà hỏi hoài. Mấy tôi ngồi tôi hoài luôn tới chân luôn. Cảm nhận của em là thì, bạn đây cũng là một người lanh, lanh lợi, hoạt bát, vui vẻ, dễ tiếp xúc với mọi người, hòa đồng. Có nhắc tuồng. Hết thời gian. Nếu chúng ta đồng ý hẹn hò thì chúng ta sẽ nhấn nút, và không đồng ý hẹn hò chúng ta không nhấn nút. Hãy suy nghĩ thật kỹ và quyết định. 1. Nếu nhắc tuồng kệ người ta nha anh, mình cứ suy nghĩ bình tĩnh nha. 2, 3. Hết thời gian. Giờ. Ủa có nhớ không anh? Không. Một cô gái rất là bản lĩnh, rất là dễ thương, phải nói là rất là năng động và rất là tâm lý. Anh khó tìm người phụ nữ thế này lắm đấy. Dạ biết. Tại sao anh không nhấn? Thật sự từ nhỏ lớn má em nấu ăn cho em ăn không à. Nếu mà không biết nữa thì thiệt sự là một đời rất khó anh. Vậy hồi nãy anh nói láo với em rồi. Đi học thôi. Cũng như anh nói, có thể là anh không có thích cái việc phụ nữ không có nấu ăn được. Có thể là sau này em cũng sẽ nấu ăn được, nhưng mà tại vì quan điểm ban đầu nhiều lúc ai biết được, không thể hứa được cái việc đó anh. Thì em rất là thích anh tại vì anh chọn như vậy. Như anh đã nói thì mình vẫn là bạn bè thôi, nhưng không có gì. Bây giờ mình tìm với Cát Tường để làm cho anh thoải mái hơn, gọi là anh đỡ nhút nhát hơn. Nhưng mà thực chất là anh rất là dễ thương, rất là thật lòng. Không anh. Đúng rồi, nhưng mà cố gắng mình đừng có gọi là bối rối cho phụ nữ, nó mạnh dạn một xíu thì mới mau có người yêu được. Dù sao nữa thì cũng chúc anh chị thật nhiều sức khỏe, may mắn và thành công. Một ngày nào đó nói có đám cưới cũng ai đó cũng nhớ mời Quyên Cát Tường nha. Dạ em cũng cảm ơn anh Việt Linh, cảm ơn chị Cát Tường. Cảm ơn chương trình đã cho em gặp anh đây. Em cảm ơn anh và cảm ơn chị, cảm ơn mọi người. Rồi. Học thì em xác định rằng là em chú tâm vào việc học và em không có nghĩ đến chuyện tình cảm. Sau khi em ra trường xong em bắt đầu đi làm thì lúc đấy công việc của em chưa có ổn định và em cũng chú tâm vào công việc. Thời gian của em dành cho công việc khá là nhiều và gần như là thời gian cho bản thân cũng ít nữa. Nên là cái đoạn mới đầu khi vào công việc thì em cũng không có tạo dựng mối quan hệ về tình cảm. Và đến giờ này thì ba mẹ em thì có hối và em thấy cái chương trình này thì em đăng ký tham gia và mong muốn rằng là có thể tìm được một nửa kia. Tức là em rất là an toàn đó. Có nghĩa là giống như là em không muốn tự đi tìm hiểu mà em muốn là gửi gắm cái gọi là cái tình yêu của mình vào cái bạn muốn hẹn hò. Rồi hơn như vậy nữa là muốn gửi tình yêu mình vào một cái chiến sĩ quân nhân, đúng không? Là một quân nhân là cái độ an toàn là cực kỳ cao hơn nữa. Dạ đúng rồi. Cô gái này cô tính dữ lắm ạ. Đúng rồi. Ba con trẻ quá, ba mẹ hối sớm quá vậy.
Dạ tại ba mẹ con thấy đó giờ chưa có quen ai cũng chưa có dắt ai về nên là sợ rằng là để thêm 1-2 năm nữa mà không hối thì sẽ ế lại. Trời ơi, có nắm tay chàng trai nào chưa? Dạ chưa. Có ai đặt nụ hôn trên má lần nào chưa? Dạ cũng chưa luôn, không ai dám làm điều đó luôn. Bây giờ thì hai bên đã có mặt rồi. Xin mời em trai giới thiệu về mình. Đầu tiên cho em xin phép gửi lời họ chào đến MC Quỳnh Linh và MC Hồng Vân và cùng toàn thể các khán giả có mặt trong trường quay ngày hôm nay. Em xin tự giới thiệu là em tên là Nguyễn Trần Trí, năm nay em 23 tuổi và em đến từ Đồng Nai. Hiện nay thì em đang công tác tại phòng trinh sát của Lữ đoàn 25 quân khu 7 và đến tham gia chương trình với em ngày hôm nay thì có gia đình của em là có mẹ, có chị hai và một người bạn thân. Rồi. Xin chào đón em đến bằng mối hẹn hò. Mời nhà gái. Bạn bên kia tên là Trí nha, chứ không phải là Trí CH nha. Bạn Dạ vâng, Trí CH đấy ạ. Đúng rồi. CH có Trí á, có Trí á. Có Trí thì nên ha. Dạ. Rồi bây giờ tới mình nè. Xin chào cô Hồng Vân, chào chú Huyền Linh, chào các vị khán giả và chào bạn nam bên kia. Em tên là Đinh Thị Thương, em năm nay 25 tuổi. Hiện em đang là nhân viên văn phòng và sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, em làm ở quận mấy? Dạ em làm ở Bình Tân luôn, ở Bình Tân, Cộng Hòa Bình Tân. Dạ. Ở Bình Tân luôn, sống ở Bình Tân luôn, làm Bình Tân luôn. Em sống ở Gò Vấp ạ. Hả? Em sống ở Gò Vấp ạ. Gò Vấp mà làm Dạ. việc Bình Tân đúng không? Dạ đúng rồi. Nhân viên văn phòng. Rồi em có mấy mối tình rồi? Ủa anh, khoan đi. Vô cái bị đường đột quá đúng không? Dạ. Bây giờ mình nói về điểm mạnh, điểm yếu của mình đi. Dạ, về điểm mạnh của em thì em khá là năng động, vui vẻ và em thích đi chơi và thích ăn rất là nhiều món ăn, nhưng mà điểm yếu của em là em không biết ăn cay và em hơi nóng tính, và khi mà một người mới khi mà gặp em á thì phần lớn là sẽ được nhận xét rằng là em khó gần. Nhưng mà sau khi mà người ta giao tiếp với em xong một thời gian thì sẽ thấy rằng em rất là thoải mái, rất là dễ tính. Nhưng em cũng không hiểu tại sao mà cái cảm nhận ban đầu là ai cũng nghĩ là em khó gần. Cái đấy đến giờ em cũng không biết tại sao. Vậy hả? Dạ. Rồi lý do gì mà em lại nghĩ đến chuyện là em sẽ lấy chồng bộ đội? Về cái lý do lấy chồng bộ đội thì em không có đặt nặng là về cái bạn nam kia là bắt buộc phải làm cái ngành nghề nào, chỉ cần bạn ấy là ở cho cái mức là có thể thấu hiểu được, có thể cùng nhau chăm sóc ba mẹ, và khi mà em nóng tính thì bạn ấy có thể nhường em được. Nhưng mà hôm nay rõ ràng bạn đây là bộ đội mà cái số này là số đặc biệt để dành cho những quân nhân mà, đúng không? Dạ đúng rồi. Thì giống như là so với các ngành nghề thì em có cảm tình hơn với là cái nghề bộ đội, những người mà quân nhân hơn, bởi vì em cảm giác là giống như trong một cái môi trường mà nó kỷ luật hơn, nó khuôn phép hơn và sẽ hình thành một cái nét tính cách nó sẽ tốt hơn so với những cái ngành nghề khác bên ngoài. Rồi, ok em. Dạ. Rồi bạn ơi. Vâng ạ. Chí ơi, Chí nghe không Chí? Dạ nghe ạ. Đấy, thì bây giờ bạn chỉ mong là bây giờ Chí nếu bạn nóng tính Chí nhường bạn tí, Chí thấy sao nè? Em được cái có ưu điểm là hay nằm kèo dưới lắm. Chí chấp nhận kèo dưới. Chí có những ưu điểm khuyết điểm gì? Dạ thì em ưu điểm của em là thứ nhất là dễ gần, đặc biệt là em không hút thuốc. Còn khuyết điểm của em là em rất là ít nói. Còn tham gia đám đông thì chủ yếu là em hưởng ứng chứ ít khi em phát động cái vấn đề đấy. Một cái nữa là tối ngủ hay nghiến răng lắm. Nghiến răng? Vâng, tối ngủ mà ngủ ở nhà mà mẹ ở ngoài mà mẹ còn nghe trong phòng em nghiến răng. Không sao, cái đó cái từ từ có vợ hết nghiến à? Sợ không? Hy vọng là sẽ hết. Chồng ngủ mà nghiến răng sợ không? Dạ cũng sợ. Sợ. Nghiến dữ không vậy cưng? Dạ em cũng không biết là có dữ hay không, nhưng mà nghe tối em ngủ em không biết gì, nhưng mà sáng ra bảo hôm qua là trực thăng đâu nó bay hay sao, trong nhà mình trực thăng đáp hay sao, nó bạch. Nghiến răng gì mà bạch là sao trời? Dữ vậy đó hả? Em cũng chả biết, nghe người ta kể lại là nghe cái mức độ nó phải cỡ đấy. Sao đâu, có thời gian thôi, nó cũng đến mức phải nghiến cả đời đâu. Bây giờ là em có mấy mối tình rồi báo cáo bên đàn gái người ta biết đi.
Nếu mà tính về mối tình chính thức thì em có 2 mối tình. Một mối tình lớp 9 và một mối tình năm lớp 12. Thì những cái mối tình đó thì cũng là lớp 9 cái bỏ đi, lớp 9 bỏ vâng, đó đi. là tình yêu từ học sinh. Vớ vẩn. Mối tình học sinh. Vâng. Thì còn một mối tình nữa là vào cuối năm 12 và em mối tình đó kéo dài được 1 năm rưỡi, là đến khi em học được nửa năm nhất. Dạ, là... Rồi xong rồi là được 5 rưỡi chia tay nhau. Dạ vâng. Rồi tới coi như mình vô quân ngũ là tới nay mình chưa yêu ai luôn. Dạ vâng, tính từ đó tới giờ thì vẫn chưa có... Là mấy năm rồi? Mấy dạ, năm rồi? 4 năm rồi. 4 năm rồi là phòng không gối chiếc đó đúng không? Dạ. Trong phòng em thì có cái gối ôm rồi nên là cũng đỡ tủi thân phần nào. Để hỏi bên đây nha. Bên đây sao nè? Bên đây em tình duyên của mình. Em thì chuyện tình không được bằng bạn kia. Em chưa có mối tình nào hết. Chưa có mối tình nào luôn? Dạ. Lý do xinh xắn như vậy tại sao lại chưa có mối tình nào? Thì cái ban đầu em chia sẻ là mọi người khi mà tiếp xúc với em thì đều nghĩ là em khó gần. Và phần lớn là mấy bạn ấy thường là không có tiếp tục chịu tiếp xúc với em, hoặc là cái thời điểm mà mấy bạn ấy tới thì cái thời điểm đấy em chưa xác định rằng là em muốn tạo dựng một mối quan hệ. Tại vì dụ như là khi mà em học thì em xác định rằng là em chú tâm vào việc học và em không có nghĩ đến chuyện tình cảm. Sau khi em ra trường xong em bắt đầu đi làm thì lúc đấy công việc của em chưa có ổn định và em cũng chú tâm vào công việc. Thời gian của em dành cho công việc khá là nhiều và gần như là thời gian cho bản thân cũng ít nữa. Nên là cái đoạn mới đầu khi vào công việc thì em cũng không có tạo dựng mối quan hệ về tình cảm. Và đến giờ này thì ba mẹ em thì có hối. Và em thấy cái chương trình này thì em đăng ký tham gia và mong muốn rằng là có thể tìm được một nửa kia. Tức là em rất là an toàn đó. Dạ. Có nghĩa là giống như là em không muốn tự đi tìm hiểu mà em muốn là gửi gắm cái gọi là cái tình yêu của mình vào cái bạn muốn hẹn hò. Rồi hơn như vậy nữa là muốn gửi tình yêu mình vào một cái chiến sĩ quân nhân, đúng không? Là một quân nhân là cái độ an toàn là cực kỳ cao hơn nữa. Dạ đúng rồi. Đó, cô gái này cô tính dữ lắm ạ. Đúng là ba còn trẻ quá, ba mẹ hối sớm quá vậy. Dạ, 25. tại ba mẹ con thấy đó giờ chưa có quen ai, cũng chưa có dắt ai về nên là sợ rằng là để thêm 1-2 năm nữa mà không hối thì sẽ ế dại. Trời ơi, có nắm tay chàng trai nào chưa? Dạ chưa. Có ai đặt nụ hôn trên má lần nào chưa? Dạ cũng chưa luôn, không ai dám làm điều đó đâu. Chưa có đúng không? Dạ. Chưa có nha. Ráng nha. Cái vấn đề này em giải quyết được. Giải quyết nha. Triệt để nha. Quyết liệt. Rồi. Bây giờ nè, hỏi hình mẫu bạn trai của em như thế nào? Bây giờ em tưởng tượng trong đầu em sẽ yêu một người con trai ra làm sao? Thì em không có đặt nặng vào cái ngoại hình bên ngoài nhiều. Em chú trọng vào tính cách của người đó và cái cách ứng nhân xử thế đối với ba mẹ, đối với người thân, đối với người trên. Thì với cả em cũng chia sẻ ban đầu là tính cách của em nó không được ổn cho lắm, nó còn chút của nét trẻ con. Và mong rằng là bạn nam sau này thì sẽ nhường nhịn em. Nhường nhịn. Tức là em kèo trên đúng không? Bạn kia thì bạn chấp nhận kèo dưới rồi. Dạ. Đúng không? Dạ. Chú rồi nãy nói chấp nhận kèo dưới không sao thì cả. Đó thì bởi thì buộc lòng bé này phải lên kèo trên thôi. Rồi. Bây giờ em trai là thích những mẫu hình như thế nào? Dạ thì về người bạn gái của em thì em cũng không quá đặt nặng về vấn đề mà ngoại hình. Cơ bản là cao độ từ 1m53 trở Cao lên. hơn rồi đó. Thì từ 1m53 trở lên là được rồi, đừng có thấp quá nhưng cũng không cần phải cao quá. Thôi, không vậy thì ổn đó. Rồi chưa nó cao, bây giờ người ta mới có một cái nguyên tắc là chiều cao thôi, rồi bây giờ nước da làm sao? Dạ về nước da thì cái đấy thì mình có đen hay là gì mình quen giờ là Dạ yên tâm, con gái đâu có ai đen đâu mà sợ. Sao không? Bây giờ đặc thù công việc anh cũng tùy đặc thù công việc của mỗi người thôi chứ. Đúng rồi. Dạ. Nhìn ông này vậy thôi chứ mà ông đó không đặt nặng gì, hồi khui là ông có tiêu chuẩn của ông hết trơn rồi đó. Ông đây cũng đẹp trai, đây cũng đẹp gái, hai đứa thấy cũng hợp lý đó. Bây giờ mình hỏi người thân coi sao nào. Em gái đi với ai vậy? Dạ hôm nay ba mẹ em không có đến được, lý do là vì dịch bệnh nên là vấn đề đi lại nó cũng phải xem xét đó. Tại vì ba mẹ em là sống ở quê, ở ngoài Bắc lận. Ngoài Bắc rồi hả? Ngoài Bắc là ở đâu?
Dạ ở Hà Nam ạ. Hà Nam. Hà Nam. Dạ. Rồi. Vậy là bây giờ sao, hôm nay mình đi với ai? Dạ hôm nay em đi mình ạ. Lúc mình đây, đại diện đây. Yên tâm, Nhà có gái bà đây. mối rồi ha. Tôi đây. Bà tính sao? Tôi Chừng nào thì- phải chừng nào cho đàn trai bước tới? Tôi thì tôi thấy như vậy, cậu thanh niên bên đây là một người rất là có duyên ngầm. Đó là cái điều mà tôi nhận xét. Bạn thanh niên bên đây là một người, theo tôi nghĩ là trong công việc bạn đó cũng sẽ là một người rất là quyết đoán ha. Nhưng mà trong cuộc sống á, thì chắc có lẽ là như bạn ấy đã nói là bạn ấy sẽ nhường nhịn cái đối tượng mà bạn ấy yêu thương ha. Về phía nhà gái thì tôi thấy tôi đồng ý đó. Đồng ý, nhà trai đồng ý chắc chắn rồi Tôi ha. đồng ý Bây giờ đó. mình hỏi em đi với ai, với mẹ đúng không? Dạ này với Rồi mẹ. cho gặp bác gái. Mời mẹ. Dạ, xin chào MC Quỳnh Linh với chị Hồng Vân, với khán giả trong trường quay. Hôm nay thì có chương trình hẹn hò thì con trai mới gặp được cô bạn gái ở đây. Làm mẹ thì ai cũng muốn con mình có một gia đình hạnh phúc. Hôm nay cũng mong hai đứa có duyên với nhau để đến với nhau như mong muốn của gia đình. Nhưng mà mẹ thấy cái bạn này á, là có đúng trong cái suy nghĩ của mẹ về một con dâu tương lai không? Nói chung là nhìn thì ok rồi, nhưng mà hơi ốm một chút. Những cái ốm hay mập thì sau này mình bồi bổ thêm thì nó cũng mập thôi. Ốm bây giờ mới khó, mập dễ lắm. Bây giờ làm như đồ ăn nó làm sao mình hít cái cũng mập nữa, còn giữ được cái phọt này khó khăn Ốm lắm. mà lên mập mới khó dễ, còn mập mà xuống ốm nó khó. Đánh đi. Không nói không chịu được hay sao vậy? Nó nói vậy thôi mà. Rồi em có đi với thủ trưởng không vậy? Dạ có thủ trưởng. Rồi cho gặp thủ trưởng đi. Vâng, xin chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Thì, hôm nay tôi đến đây với danh nghĩa là thủ trưởng của em Trí. Thì qua cái tiếp xúc và qua cái nghe cái cuộc đối thoại cũng như là những cái tìm hiểu về cô gái bên này, thì theo anh thấy rằng là bạn gái bên này rất thùy mị, rất nết na, và nếu mà cảm nhận đầu tiên thì cũng rất dễ thương. Và nếu như hai em mà xác định gắn bó với nhau thì đây cũng là một cặp đôi tương đối là hoàn hảo. Cũng chỉ lưu ý thêm với em gái là với cái đặc thù của quân đội, mà em Trí là một sĩ quan sẽ phải cống hiến hết mình cho quân đội đến hết tuổi nghỉ hưu. Thì thời gian công tác nó tương đối dài, và cái môi trường thì vô cùng là khó khăn, và có trong cuộc sống nó cũng không thể hoàn hảo được như ở ngoài được. Nếu mà gắn bó nhau thì phải vượt qua rất nhiều những cái khó khăn trở ngại để mới có được cái hạnh phúc. Thì anh cũng chỉ biết là khuyên các em là hãy tìm đúng cái một nửa của mình và theo đúng cái con tim mình mách bảo. Xin cảm ơn. Cảm ơn thủ trưởng. Sao nghe thủ trưởng Thư nghe thủ trưởng nói có nhục chí không? Dạ thì con cảm ơn bác gái, cũng cảm ơn thủ trưởng rằng là con cũng xác định sẵn là về nghề về quân nhân thì thời gian dành cho công việc rất là nhiều. Đôi khi về mảng gia đình thì có thể là sẽ phải xem xét cái tính chất là về nhiệm vụ sẽ cao hơn. Thì điều đấy thì là điều đương nhiên. Tất nhiên là người phụ nữ nào mà chọn một người chồng là quân nhân thì đều sẽ chấp nhận điều đấy. Đã lường trước rồi đúng không? Dạ. Rồi, thôi mở rào đi Không, nha. thực chất á là khi có tình yêu á là họ quên đi tất cả mọi thứ. Mình chỉ sợ là không có tình yêu thôi. Có tình yêu nào cũng khó khăn cũng vượt qua cả. Thực chất mà nói cái sự hy sinh nó người ta cũng hiểu rồi. Khi mà chấp nhận quân nhân giống như là cô ở đây, chấp nhận quân nhân là mình đã chịu thiệt thòi rồi. Nhưng mà bù lại chúng ta có sự an toàn, an tâm, uy tín, chất lượng nữa. Ăn Việt Nam chất lượng cao. Mở rào. Mở rào.
chào anh, tặng anh món quà. Đâu nè, sao mà giống như là hai người xa lạ vậy, đứng nè trao gửi quà, mở quà nói ý nghĩa cái món quà này như thế nào? Anh mở trước đi. Xin phép mở trước. Thì hôm nay món quà của em là kẹo. Thì từ đầu em đã nói là ưu điểm của em là em rất là thích ăn và em thích những viên kẹo. Em mong rằng là nếu mà sau này có cơ hội thì em mong tình yêu của em với bạn trai của em cũng ngọt ngào như những viên kẹo. À rồi. Thì, đến với chương trình hôm nay thì em có chuẩn bị cho bạn gái một món quà, đó là một cuốn sách với tựa đề là Tuổi Trẻ Hoang Dại. Nhưng mà lên đây chắc giờ sách nó sai tựa đề mất tiêu rồi. Tại vì ý nghĩa của cuốn sách là vì em là đặc thù công việc là cái thời gian nó cũng hạn chế, cho nên là không được làm nhiều những cái điều mình thích như là những cái bạn cùng lứa bên ngoài. Thì em muốn gửi tâm tư của em vào cuốn sách này và muốn là bạn nữ là nếu có cơ hội có thể thì hãy thử tất cả mọi thứ ít nhất là một lần, nhưng mà nó vẫn phải trong cái khuôn khổ của nhất định, là thử được làm những gì mình thích. Tại vì bây giờ thấy là thường là tuổi trẻ làm thì thường có sự ngăn cản của thứ nhất là gia đình, thứ hai là của nhiều cái tác động bên ngoài nữa, nên là muốn gửi gắm vào cuốn sách này cái tâm tư như vậy. Rồi. Mặt hai bạn về chỗ đi. Để quà đây đi, để quà đây rồi ngồi nói chuyện cho thoải mái nè. Đó. Mình cảm nhận về người đầu tiên mới gặp, người lạ ơi, cảm nhận thế nào? Anh có cảm nhận gì về em không? Hôm nay bạn đẹp quá. Còn gì nữa khác không anh? Thì vừa mới nhìn vào bạn mình bên nãy giờ mình ngồi thấy mình tự tin hẳn lắm, bảo mình tí quay mở rèm ra mình không bối rối, mà giờ nhìn những người phụ nữ đẹp mình run quá, quên mất lời này. Thì hôm nay thì mình có một bài thơ. Thơ thì không phải là do mình tự sáng tác, nhưng mà cũng là mình sưu tầm rồi mình cũng có cải biến lại, thì cũng tặng một bạn một bài thơ. Thì mời cô chú MC và các bạn trong trường quay, em gửi tặng bạn gái bài thơ. Yêu em anh để trong lòng, anh nào đâu dám tỏ tình với em, vì em cô gái ngọt ngào, còn anh là lính đâu nào dám mơ. Chiều buồn ngồi nghỉ vẫn vơ, thốt lên 4 chữ hỏi ai yêu mình. Em ơi sao nỡ vô tình, bỏ anh bộ đội cô đơn một mình. Chưa gì kêu người ta bỏ cô đơn một mình rồi, bỏ hồi nào này rào trước đón sau. Bài thơ này như em chưa có làm gì hết mà anh bảo em bỏ anh. Thương đáp lại Thương. Dạ thì em cũng mang tới một câu thơ muốn tặng cho chương trình và cũng tặng cho người bạn trai tương lai của em. Thì trăm lối đi em chỉ mong một lối về, vạn người mến em chỉ mong một người thương. Thì mong rằng là nếu mà hôm nay chúng ta cho nhau cơ hội thì cái câu thơ này nó sẽ đúng với chúng ta sau này. Cảm ơn. Tiếp theo thì sau cuộc nói chuyện này mình sẽ hẹn hò thế nào? Cho mình hỏi lại anh này thì bạn giới thiệu mình vẫn chưa nghe rõ tên của bạn, hỏi lại bạn tên gì? Em tên Thương ạ. Em tên Thương, em đến từ Hà Nam. Thương, nãy giờ là tôi đã gọi 2-3 lần là Thương ơi, Thương Chí. Nói nghe nè, bây giờ á Chí hóa giải cái suy nghĩ của Thương đi. Thương nói là ai mới gặp Thương là cũng thấy khó gần hết đó. Thương thấy Chí thấy Thương khó gần không? Dạ không, lần đầu tiên nhìn bạn thì thấy cũng có thiện cảm rồi chứ không có phải như là lời người ta đồn. Nhiều khi bạn ấy đồn chứ ai đồn, bạn tự đồn lên á. Nhiều khi do áp lực công việc thì người ta gặp tới đúng lúc mà bạn gặp cái stress hay cái căng thẳng rồi bạn khó chịu, rồi người ta giả sử người ta đang khó chịu mà mình tới mình còn nhây nhưa mình còn chọc ghẹo người ta thì cái đó là khó chịu người ta là đúng, chứ không có phải là sai cái chỗ đấy. Hẹn hò thế nào đó? Dạ. Tụi em ở đâu đó hỏi đi. Thì bạn giờ, tuần gặp mấy lần? Thì cái do đặc thù công việc thì như mình là sĩ quan mới ra trường nên là cái thời gian công tác của mình là gần như là cả tuần.
Còn nếu mà mình và bạn tiến xa hơn thì có thể là tranh thủ vào cuối tuần mình Là ý của anh là chủ nhật đúng không? Chủ nhật hoặc là buổi tối thứ bảy. Thì cái khung giờ đấy thì lúc chắc đó là bạn là cũng không có vướng công việc nhỉ? Dạ hiện tại thì em làm văn phòng nên là ngày chủ nhật em cũng rảnh. Thì ý của anh là gặp hàng tuần hay là một tháng mấy lần anh? Thì nếu mà có điều kiện thì một tuần một lần thì là tốt nhất, còn tại do đặc thù công việc nữa thì có thể là một tháng một lần cũng được. Nếu theo bạn thì cái lịch như vậy là có ổn hay chưa, hay là hơi ít hay là sao? Cái lịch của anh thì nó cũng phù hợp với lịch của em á. Tại vì em tính chất công việc của em thì cũng khá bận á, nên là thời gian của em cũng không có nhiều. Ví dụ như ngày nghỉ thì thường là em dành thời gian cho gia đình, thì em có thể san sẻ một ít cho bạn trai em cũng được. Cái phần đấy thì đấy là điều đương nhiên. Thì đấy là khoảng thời gian để mình gặp mặt thôi. Còn nếu về mọi hàng ngày thì tối có thể mình liên lạc qua Zalo, Facebook hoặc là Mocha đấy, Mocha, vâng, ứng có dụng Mocha, ứng dụng đó. Mocha đó, dạ vâng. Thì thường thì tối là bạn sẽ mấy giờ bạn ngủ? Thường là 10 giờ hoặc 10 là giờ 11 thì giờ do là sớm em ngủ rồi. Dạ. Thì, em rất là đúng giờ. Anh nhắn tin trễ là em không trả lời đâu. Là mấy giờ thường ngủ mà trễ? Mấy Dạ giờ? thường là 10 giờ, trễ lắm là 11 giờ là em đi ngủ rồi. Có lần nào overnight chưa? Dạ không có lần nào. Như bên quân đội mình phải ngủ sớm chứ Dạ đâu vâng. được ngủ trễ đâu. Dạ vâng, ngủ sớm ạ. Nhiều khi khó ngủ quá, tối hay ngồi mấy anh em ngồi với nhau cũng chè cháo rồi đó là mất ngủ luôn, thức gần như tới sáng rồi. Bây giờ mình sở thích đi đâu, hẹn hò thích đi đâu, hỏi bạn gái đi để mình chuẩn bị cái cuộc gặp gỡ đầu tiên nè. Thì trong lần hẹn đầu tiên thì bạn thích là mình sẽ đi ăn xem phim hay là mình muốn đi đâu đó chơi? Nếu mà anh cho em chọn đó thì em muốn đi ăn. Cái đấy là sở thích của em. Thì hồi nãy mình có nghe bạn chia sẻ là bạn không thích ăn cay. Dạ em không biết ăn cay Không luôn. biết ăn cay đúng không? Dạ. Là bạn có điểm chung với mình. Dạ. Không thích ăn canh đó hả? Ăn cay ạ. Ăn cay. Vâng. Dạ. Ở nhà mà nấu đồ món gì mà có đồ chấm là thường nhà em là 2 chén nước chấm. À Em còn thêm điểm nước này chấm, nữa, còn, gia anh đình có giỏi nấu ăn không? cái này thì chắc để học thêm, chứ về nấu ăn thì Tại phần này em cũng không giỏi á. thôi không sao, cái này về nên tự tập cho nhau cũng được, tự tìm hiểu rồi làm chung cùng nhau cũng được. Em mong muốn rằng là bạn trai em sẽ cố gắng học hơn em ấy anh. Tại vì ở nhà hồi xưa là mẹ em đi bán hàng, thế là đi học rồi em học buổi chiều á, thế là bán hàng muộn quá mẹ mệt quá, bảo mẹ không nấu cơm, bảo thôi mày tự nấu cơm ăn đi. Thế là nấu xong rồi vừa ăn cơm vừa chan nước mắt, tại vì cơm mình nấu dở quá ăn không nổi. Qua chuyện ăn uống đi nha, mình vô chuyện tình yêu đi. Quan điểm về tình yêu hai đứa thế nào? Thì đối với lại bạn thì theo bạn là độ tuổi bao nhiêu là phù hợp để kết hôn? Thực ra độ tuổi phù hợp kết hôn thì cũng không có đặt nặng lắm. Tại vì em cũng chỉ mong rằng là em gặp được người phù hợp thì lúc đó kết hôn, đấy là cái điều kết quả là hiển nhiên nó sẽ xảy ra. Và cái sớm muộn thì cái này là do một phần là về công việc, một phần là về ba mẹ và một phần là do bản thân hai bên có thể quyết định được không. Thì cái này em không có đặt nặng là bao nhiêu lâu là có thể kết hôn. Thì cái này là em mong là bên nhà trai sẽ quyết cho em. Giả sử như sau này mà mình có thể tiến xa hơn thì bạn có ngại cái việc ở nhà chồng không? Em thì không đặt nặng vấn đề là con dâu mẹ chồng hay là gì đấy, thì ở chăm sóc ba mẹ đấy là điều đương nhiên, bổn phận của một người con dâu nên làm, nên cái đấy là không phải vấn đề lớn đối với em. Nếu bạn suy nghĩ được như vậy thì quá tốt. Nhưng mà bạn nóng tính quá, làm sao bạn ví dụ như bạn ở chung với mẹ chồng mà tánh nóng quá thì sao?
Dạ thì bình thường tính cách của em rất là ổn định. Chỉ khi nào mà gặp vấn đề mà nó bức xúc lắm thì em mới nóng tính thôi. Còn thường là em không lên tiếng đâu. Em rất ít khi lên tiếng, mà giống như là khi mà em nóng rồi ấy, thì có thể là em sẽ lớn tiếng. Nhưng mà khi em lớn tiếng xong thì cái vấn đề đó sẽ giải quyết xong. Và em không có cố gắng để đưa cho vấn đề nó xa hơn, hay là nó phải đi đến một cái gì đó nó kéo dài hơn. Nó sẽ kết thúc trong cái cuộc nói chuyện đấy luôn. Cái vấn đề thì yên tâm là mẹ của mình hiền lắm, mẹ cũng ít nói lắm, mẹ cũng kiểu không có quát mắng gì nhiều, nhưng mà mẹ nói câu nào là thấm câu đấy thôi, nói là để suy nghĩ chứ không phải là nói mà để gay gắt. Em thấy mẹ em hay cái điểm đấy. Mẹ không có lớn tiếng, Vâng. nhưng mà mẹ dạy bằng cách là những cái từ ngữ rất là sâu sắc, nghe để mà thấm. Dạ. Đó cũng là một cách là bạn sẽ học được ở mẹ chồng, nếu như sau này hai bạn mà có tiến đến hôn nhân. Tại Rồi. vì thực ra nóng nảy chả giải quyết được việc gì. Hết thời gian rồi. Bây giờ chúng ta có 30 giây để nói rút ruột rút gan ra, có nhiêu mình nói nhiêu hết với đối phương. Suy nghĩ sao mình nói vậy, xong là tiến hành bấm nút. Nói đi Chí. Giờ mình cũng có một số điểm nói với bạn là tính mình thì nhìn giống như kiểu mình sống kiểu hai con người á. Trong công việc thì mình rất là nghiêm túc, là rất là nghiêm khắc, nhưng mà về gia đình mình thuộc dạng là mình không có được cứng rắn cho lắm. Nhiều khi nói thật ra là mình người hơi nhạy cảm, cho nên là sau này lỡ như có cái vấn đề gì mà mình Anh nói lớn lên xíu được không anh? thì sau này kiểu như là lỡ như mà hai đứa có cãi vã với nhau á, thì thì sao? Thì sao nè, Trí xử lý như thế nào nè? Thì em hy vọng là hai đứa sẽ giải quyết, là thứ nhất là không có lớn tiếng trước mặt bố mẹ, không lớn tiếng trước mặt trong gia đình. Khi nào muốn giải quyết vấn đề gì thì hai đứa mình là sẽ nói riêng với nhau. Có thể to tiếng đóng cửa phòng, to tiếng với nhau, ok, nhưng mà hạn chế là không để cho người nhà, người lớn người ta thấy cái điều đấy. Dạ. Rồi, em có một chút rung động gì với đối phương không? Dạ thì như em đã nói ban đầu thì nhìn là đã cũng tim đập thịt. Tim đập thịt, có rung động, có bối rối. Rồi, như vậy là được rồi, hết thời gian. Cô gái không cần nói, chúng ta sẽ thể hiện bằng nút bấm. Bởi vì các bạn cũng đã có thời gian rất dài để trò chuyện với nhau. Tất cả những suy nghĩ của bạn gái hãy để tay vào nút bấm và quyết định. Đây. Chúng ta cũng đủ suy nghĩ để xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu quyết định bấm nút, chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Mời đồng chí Thiếu Quý để tay vào nút bấm bên tay trái. Nếu cảm giác đây sẽ là một nửa của mình bấm ngay. Còn nếu như mình chưa thấy tim mình rung động, cảm giác đây không phải là một nửa yêu thương của mình, không cần bấm, để dành nút bấm đó cho nhiều người khác. Đừng lấy đi cơ hội của bất kỳ ai cả. Bấm nút là chúng ta có trách nhiệm với nút bấm đó trước ba mẹ, gia đình, đồng đội của mình và bạn bè, hàng triệu khán giả. Chúng ta phải sống bằng trái tim của mình. Bấm nút khi trái tim rung động. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Cuối cùng thì hai bạn được bấm nút. Nào, hãy nắm tay nhau. Cô gái nói về cảm nhận của mình, tại sao mình bấm nút. Thì em tới đây với chương trình thì em cũng mong muốn rằng là tìm kiếm được một nửa còn lại của mình. Và em thấy khi bạn chia sẻ thì bạn cũng rất là thương gia đình, cũng mong muốn rằng là sau này khi mà có lấy vợ thì cũng mong vợ sẽ chăm sóc cho gia đình, và cũng rất là ý thức được rằng là khi mà hai vợ chồng có lớn tiếng thì ít nhất là ba mẹ thì nên né, Giấu ba mẹ đó, ba mẹ. Nên giấu ba mẹ và giải quyết giữa hai vợ chồng thôi, chứ không có để ba mẹ phải phiền lòng. Thì cái điều đấy là em rất là đồng ý. Còn em trai?
Dạ thì qua cái phần chia sẻ của bạn nữ thì em cùng em bạn nữ là có một cái điểm mà em rất thích là năng động. Tại vì em là người ít nói rồi, mà giờ hai người về cũng ít nói, thế là thành ra là cả ngày chả nói chuyện gì với nhau hết, nhìn mặt nhau xong cái là sáng ngủ đi ăn sáng nhìn mặt nhau, chở nhau đi làm, tối về đắp chăn như không. Thứ hai là về bạn thì cũng về cái suy nghĩ của bạn á, là em thấy trong suy nghĩ của bạn là bạn nói là bạn tính hay trẻ con thôi, nhưng mà tính của bạn là em thấy là cũng biết suy nghĩ rất là nhiều, chứ chín chắn ha. Chín chắn. Dạ. Trẻ con thì chắc là lúc nào với người yêu thì nhõng nhẽo tí thôi, chứ còn trong công việc hay trong mọi quyết định thì cái đó là điều mà em thiếu. Tại vì em thường hay tính của em không phải gia trưởng, nhưng mà em hơi quyết đoán, mà thường là mấy cái quyết đoán của em kiểu nó bồng bột lắm, nên là cần có một người kìm em lại cái vấn đề đó. Rồi, nắm tay nhau, chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau. Nào, nắm tay nhau, nắm chặt tay nhau nào. Xin phép người lớn, xin phép thủ trưởng của mình cho tụi em hẹn hò với nhau, và tụi em hứa điều gì đó trước mặt mọi người. Nói lớn lên. Dạ, đầu tiên thì xin phép gia đình bên bạn nữ. Đây là, gia đình bên bạn nữ đang xem truyền hình đó. Xem truyền hình vì bố mẹ đang bệnh, không có mặt ở đây được. Ở ngoài Hà Nam nè. Dạ vâng, thì con xin phép các bác, các anh, các chị, các cô gì họ hàng bên nhà bạn nữ thì hôm nay nhân dịp có chương trình bạn muốn hẹn hò thì đã kết duyên cho con với bạn được gặp nhau, thì con cũng xin phép là mọi người là gia đình là cho con với bạn có thời gian để tìm hiểu, để sau này có thể là tiến xa hơn nữa. Thì con cũng mong là các bác mọi người là ủng hộ cho tụi con, và con hứa là sẽ quan tâm, chăm sóc và bảo vệ cô gái của mình. Nhớ cổ tên gì không? Dạ, tên Thương. Tên Thương đúng Nhớ không? rồi ạ. Thương còn điều gì muốn nói với mẹ với lại thủ trưởng không? Thì Nãy là nói rồi á mà chưa đủ á. Dạ, thì hôm nay đến với chương trình thì con mong rằng bác và thủ trưởng sẽ ủng hộ cho hai bạn trẻ có thể nào đi đến một cái kết sau này nó tốt đẹp hơn. Thì con đến đây thì mong rằng là cả hai bên gia đình đều sẽ đồng ý cho con và bạn cùng tiến xa hơn. Dạ, con cảm ơn. Được rồi. Rồi, nào đặt nụ hôn đầu tiên nào. Đặt nụ hôn đầu tiên lên má của bạn ấy nào. Con qua trình thì con cũng xin để cái giây phút thiêng liêng này cho những cái giây phút hoang dại của con. Ghi trên cuốn sách con mới ghi, con mới tặng. Đúng rồi. Không, em đồng ý cái này. Đồng chí phải thực hiện đúng thủ tục chứ. Điều lệ đã đề ra là mình phải làm đúng. Bây giờ đồng chí là người nắm tay đầu tiên người ta nè, ta chưa nắm tay ai nhé. Đó, đôi gò má cũng chưa có một người nào đụng. Đó. Trong chương trình này là đồng chí là người đầu tiên được quyền làm cái điều đó. Nhưng mà hai con thống nhất nhau là cái giây phút nó thiêng liêng, nó mình để một chút riêng tư. Không, thiêng liêng hơn nữa, còn nhiều cái thiêng liêng hơn cái vụ mà không. Nhưng mà đối với bạn là lần đầu tiên nên cái cảm giác nó thì bởi vậy cho nên mới là ghi khắc dấu ở đây cả triệu con người làm chứng cho cái tình yêu này. Nào, chúng ta cho một tràng vỗ tay để cổ vũ tinh thần nào. Đấy, trời ơi. Đây, giữ quà lấy của bạn. Những chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 Lý Thắng gửi tặng các bạn. Rồi, tuổi trẻ hoang dại. Các bạn nắm tay nhau đi. Xuống tìm hiểu tiếp nào. Chúc các bạn hạnh phúc nha. Dạ. Chào mọi người. Bé mặt dễ thương vậy chứ gì ai nói là gì không dễ gần vậy trời.